Làm giá mà có nhiều rễ thì ai cũng biết làm rồi hen. Còn một cọng giá mà chỉ có một cái rễ thôi thì không phải ai cũng biết cách làm. Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách làm giá đơn giản bằng túi lưới. Chỉ cần một ít dụng cụ trong gia đình thì tầm 4-5 ngày sau mình sẽ có được một mẻ giá trắng đẹp như vậy. Một cái lỗi làm cho mọi người không thể làm giá được, giá hay bị úng là do mọi người để giá bị dư nước. Mình làm giá hay bị úng hay là cây giá nó ra quá nhiều rễ là do mình chưa có kinh nghiệm. Để làm giá thành công ngay lần đầu tiên thì mọi người nên xem hết video giúp mình, đừng tua video nha. Xem từ đầu tới cuối luôn để có cách làm đúng nha mọi người. Để làm giá thì đầu tiên mình cần có hạt đậu xanh. Hạt đậu xanh để làm giá thì mọi người nên chọn hạt giống mới thì cái tỷ lệ nảy mầm nó mới cao. Rồi trước khi ngâm hạt đậu xanh thì mọi người nên loại bỏ những cái hạt dập, hạt hư, hạt bị bể đi. Khâu này rất là quan trọng luôn, mình chỉ giữ lại những hạt còn nguyên thôi. Mình phải lựa cho thật là kỹ nha, vì trong quá trình cây giá lớn lên mà trong cái mẻ đậu mình chỉ cần có vài hạt đậu bị hư, nó thối nhũng ra thì nó sẽ làm cho cái mẻ giá mình bị úng. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước vào để ngâm đậu. Nước mình dùng để ngâm đậu thì mình sẽ dùng là nước ấm, nước giống như nước mình tắm mà hơi nóng một chút xíu á. Mình dùng nước lạnh cũng được, nhưng khi mình dùng nước ấm thì cái hạt đậu xanh của mình nó nhanh nảy mầm hơn và nảy mầm đồng loạt hơn. Sau khi cho nước vào xong thì mình sẽ để đây ngâm hạt đậu xanh qua đêm hoặc ngâm tầm 10 tiếng cũng được. Dụng cụ để làm giá thì mình cần một cái túi lưới, một cái rổ, một cái thau. Cái rổ phải để lọt lòng trong cái thau. Cái rổ này nó chạm đáy thau cũng được, hoặc là nó hở lên trên một chút cũng được nha mọi người. Còn cái túi lưới này thì mình dùng cái loại lỗ dày nè. Túi này là để đựng trái cây đó, đựng hành tỏi đó mọi người. Rồi để cho cây giá mình nó trắng, nó không bị ra lá xanh á, thì mình cần có một cái khăn hoặc là một cái áo hay là một miếng vải gì đó để che lên trên. Đậu sau khi mình ngâm qua đêm rồi thì mình sẽ cho vào trong túi lưới. Một cái túi như vậy thì mọi người cho khoảng 1/4 túi thôi. Sau khi mình ngâm đậu xong thì mình tiến hành cho vào túi lưới liền nha. Mình đừng có để lâu quá, hạt đậu nó sẽ bị nảy mầm. Và khi hạt đậu nảy mầm rồi thì cái thao tác mình làm rất dễ bị gãy mầm nha mọi người. Trong một cái mẻ đậu mà có nhiều hạt đậu bị gãy mầm á, thì khả năng cái mẻ đậu đó bị hư rất là cao. Sau khi mình đã cho đậu vào trong túi lưới rồi thì mình sẽ lấy cái khăn hoặc là cái áo hoặc là một cái miếng vải gì đó tối màu á, mình đậy lên trên. Ở nhà mình có nhiều cái mẹt này dư á, nên mình đậy thêm lên trên để che bớt ánh sáng. Còn nếu như mọi người không có cái mẹt như vậy thì mọi người đậy khăn là được rồi nha. Khăn này thì mình để khô luôn, không có nhúng nước. Rồi cái chỗ để ủ giá thì yêu cầu là không có ánh nắng mặt trời gọi trực tiếp vào nè. Mình để dưới cái bàn ăn cơm cũng được, cái chỗ nào mà có nhiệt độ thông thoáng mát mẻ nhưng đừng có ánh sáng nhiều quá. Mình để dưới gầm bàn, gầm tủ cũng được, nhưng đừng có để gần cái bếp, đừng có để chỗ nào mà nó có nhiệt độ nóng quá đó mọi người. Và cái thau, cái rổ đựng đậu xanh á, là không có một chút xíu nước nào trong đây hết nha. Chỉ có đậu xanh thôi, đậu xanh nó đã ngậm nước no rồi, mình đậy lại vậy thì nó sẽ nảy mầm. Hạt đậu xanh sau khi mình ngâm qua đêm, mình ủ được khoảng nửa ngày thì bây giờ hạt cũng đã nảy mầm. Bây giờ mình đem hạt ra và cho uống nước lần đầu tiên. Nước để cho giá uống thì mình dùng nước máy trực tiếp. Mỗi lần cho uống thì mình sẽ đổ nước ngập cọng giá luôn. Hôm nào mình rảnh thì mình sẽ cho giá uống nước 3 lần, mỗi lần khoảng 5 đến 10 phút. Còn hôm nào mình bận quá mình cho giá uống nước 2 lần. Và khi cho giá uống nước thì mọi người cũng để trong chỗ ít ánh sáng luôn, không cho giá ra nắng nha mọi người. Và trong lúc cho giá uống nước, dù để trong nhà thì mọi người cũng phải lấy đồ che lại để cản bớt ánh sáng, làm cho giá giảm cái quá trình quang hợp lại. Rồi giá hồi nãy giờ mình ngâm trong nước cũng khoảng được 7 phút rồi, giá bây giờ cũng đã ngậm nước no rồi. Bây giờ mình sẽ đổ hết nước ra. Và để cho cái mẻ giá của mình không bị úng thì mọi người nên đổ hết nước ra. Mình nghiêng cái rổ để cho nước chảy ra hết đi mọi người. Trong khoảng thời gian 5 đến 10 phút mình cho giá uống nước thì cái cọng giá mình cũng đã ngậm nước no rồi, không cần phải giữ nước lại trong thau đâu. Ở trong thau này mà mọi người giữ nước lại thì cái mẻ giá mình rất dễ bị úng. Và khi nhấc cái rổ giá lên thì mọi người cũng nghiêng qua nghiêng lại để cho nước được chảy ra gần hết. Còn lại vài ba giọt thì cũng không sao nha, nhưng đừng để nước đọng ở trong cái rổ giá này nhiều. Sau khi mình nghiêng để cho nước chảy ra hết rồi đó thì mình sẽ cho cái rổ vào lại trong cái thau. Tầm 2 ngày đầu thì rễ cũng bắt đầu xuyên qua rổ rồi, cho nên cái thao tác làm thì mọi người cũng nên nhẹ tay, đừng làm mạnh tay quá thì cái rễ giá nó sẽ bị đứt, thì cái mẻ giá của mình cũng sẽ bị úng. Sau khi cho giá uống nước xong thì mình sẽ lấy khăn đậy lại và tiếp tục cho vào bóng tối ủ tiếp. Và đây là 3 mẻ giá của ngày thứ hai. Sau 2 ngày ủ trong bóng tối thì cọng giá của mình đã dài ra hơn. Bây giờ mình tiếp tục cho giá uống nước và tiếp tục ủ thêm khoảng 2-3 ngày nữa. Trong quá trình cây giá lớn lên thì nó cũng có sinh ra một cái lượng nhiệt, cho nên khi mình đậy, mình trùm, mình ủ cây giá thì mọi người cũng trùm vừa phải thôi.
Hiện tại thì chỗ mình nó hơi lạnh nên mình trùm một cái khăn như vậy cũng không sao. Nếu như chỗ mọi người mà đang nóng á, nóng quá thì mọi người nên trùm một cái khăn mỏng hơn, một miếng vải mỏng hơn nha. Mình đậy mình ủ nhưng cũng phải có cái độ thông thoáng để cho giá nó lưu thông nha, chứ mà nghẹt kín quá, hầm hơi quá thì cái mẻ giá mình rất dễ bị úng nha mọi người. Hôm qua mình cho giá uống nước được 3 lần rồi, bây giờ mình tiếp tục cho giá uống nước ngày thứ hai nha. Mọi người làm giá mà muốn một cọng giá nó có một cái rễ thôi thì phía dưới mọi người đừng có lót khăn. Lúc nào phía dưới nó cũng có khăn, cũng có độ ẩm, cũng có nước đó, thì cọng giá nó sẽ ra nhiều rễ để hút nước. Trong lúc mình cho giá uống nước như vậy thì cọng giá mình nó ngậm nước no rồi, không cần phải lót thêm khăn ẩm đâu mọi người. Mọi người lót càng nhiều khăn phía dưới càng ẩm thì cây giá mình nó ra càng nhiều rễ nha. Thường thì mình sẽ cho giá uống nước trong bếp luôn, còn quay cho mọi người xem thì mình đem ra sân mình quay cho có ánh sáng nè. Chứ mình quay ngoài sân vậy thì cây giá của mình nó gặp nắng nhiều, nó dễ ra lá xanh lắm mọi người. Hai cái túi lưới mình để chung một cái rổ vậy cũng được nha mọi người, nhưng phải để ngay từ đầu nha, còn lúc nó ra rễ thì mọi người đừng có di dời nhiều, nó dễ bị đứt rễ lắm. Những ngày tiếp theo thì mọi người cũng làm y như vậy, mỗi ngày cho giá uống nước khoảng 2-3 lần, mỗi lần 5 đến 10 phút. Sau khi cho uống nước xong thì mọi người cho vào trong bóng tối ủ khoảng 4 đến 5 ngày. Tầm 4 ngày thì mọi người sẽ có được những cái mẻ giá đẹp như vậy. Ở đây mình có một cái mẻ giá mà mình ủ bằng thau, mình không có dùng rổ, mình để cái túi lưới trực tiếp xuống dưới thau luôn. Mình ủ như vậy cũng được luôn nha mọi người, nhưng mọi người nhớ đừng cho nước đọng ở dưới thau. Như cái mẻ giá này ở dưới thau có đọng một chút xíu nước nên một bên phần rễ giá nó bị hơi nâu nâu nè mọi người, nó gần có dấu hiệu bị úng rồi đó. Và từ đầu mọi người để cái túi lưới trực tiếp xuống dưới thau luôn á, thì cái rễ nó sẽ có hướng đi ngang chứ nó không có đi thẳng xuống. Như vậy thì mọi người cũng đỡ lo là cái vấn đề mình cho giá uống nước thì cái rễ giá nó cũng không có bị gãy. Mọi người làm giá mà giá hay bị úng á, thì mọi người để ý là đừng có cho dư nước nè, nước nhiều thì giá sẽ bị úng. Và đừng có đậy hầm hơi quá, hầm hơi quá cũng là nguyên nhân làm cho giá bị nóng bên trong và bị úng đó mọi người. Rồi đậu thì mọi người loại bỏ hết những cái hạt hư trước khi ngâm. Và trong quá trình cho giá uống nước thì mọi người hạn chế làm đứt rễ giá. Và đây là mẻ giá sau 4 ngày ủ. Thường thì 3 ngày đầu mình cho giá uống nước, còn ngày thứ tư thì mình sẽ không cho giá uống nước nữa và mình sẽ thu hoạch giá luôn. Và mình sẽ không thu hoạch hết cùng lúc một lần nha mọi người. Mình sẽ cho nguyên cái túi lưới này vào trong cái túi ni lông và mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, mình ăn tới đâu thì mình sẽ lấy tới đó. Và trong quá trình bảo quản giá trong túi ni lông bỏ trong ngăn mát tủ lạnh thì cái giá nó cũng sẽ lớn thêm nếu như mọi người không làm đứt rễ của nó. Khi thu hoạch giá thì mọi người sẽ thu hoạch từ trên xuống dưới, cái phần trên thì rễ nó không dính vào nhau cho nên khi thu hoạch thì mọi người không sợ ảnh hưởng tới cái phần rễ phía dưới. Nếu như mọi người thích ăn cái cọng giá nó dài ra hơn thì mọi người sẽ ủ thêm một ngày nữa và cho giá uống nước hết ngày thứ tư là được rồi. Và đây là cái mẻ giá mình cho uống nước 4 ngày nè, giá nó dài ra thêm. Ai thích ăn giá dài như vậy thì mình sẽ cho uống nước khoảng 4 ngày nha. Qua ngày thứ 5 thì mình thu hoạch được rồi. Thường thì cái mẻ giá 5 ngày nó sẽ không đẹp bằng cái mẻ giá 4 ngày vì cái mẻ giá 5 ngày nó bắt đầu ra lá rồi nè mọi người. Nhà mình thì ai cũng thích ăn cái cọng giá nó dài vậy nè, giá nó ra lá vậy đó mới chịu đó, mình cũng thích ăn cái giá dài vậy đó mọi người. Rồi cách làm giá thì nó cũng đơn giản vậy thôi, mọi người có thắc mắc gì thì cứ hỏi mình thêm ở dưới phần bình luận. Nhân dịp Tết đến xuân về thì mình cũng xin kính chúc tất cả mọi người cùng toàn thể gia đình một năm mới dồi dào sức khỏe, an khang, thịnh vượng. Chúc mọi người ươm trồng xanh tốt, bốn mùa bội thu.